Nam Mô A Di Đà. Chào quý Phật tử và những người hữu duyên đã đến với kênh Phật Pháp Nhiệm Màu Chữa Lành. Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao trong thời đại mà con người có thể đặt đồ ăn chỉ bằng một cú chạm điện thoại, vẫn có những người mỗi sáng ôm một chiếc bát trống bước ra đường? Vì sao giữa một thế giới tôn vinh thành công, tiền bạc và địa vị, vẫn có những người chọn cách sống không sở hữu, không tích trữ, không đảm bảo cho ngày mai? Liệu khất thực chỉ là xin ăn? Hay đó là một bài học sâu sắc về tự do mà xã hội hiện đại đã vô tình quên mất? Nếu nhìn bằng con mắt đời thường, khất thực có thể khiến nhiều người khó hiểu. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, ta sẽ nhận ra đây không phải là hành động sinh tồn, mà là một pháp tu chạm đến tận gốc rễ của khổ đau, bản ngã, sự sợ hãi và sự bám víu. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi rất sâu vào câu hỏi: vì sao khất thực tồn tại suốt hơn 2.500 năm, và tại sao bài học của nó lại cần thiết với con người hiện đại hơn bao giờ hết? Mời quý vị hãy cùng lắng nghe. Nếu nhìn bằng con mắt đời thường, khất thực dường như chỉ là hình ảnh rất quen. Một người tu sĩ ôm chiếc bát, bước chậm trên con đường, dừng trước từng ngôi nhà. Với nhiều người hiện đại, hình ảnh ấy có thể gây bối rối. Tại sao một người khỏe mạnh lại đi xin ăn? Tại sao họ không tự lao động, tự kiếm sống? Và tại sao xã hội lại tôn trọng hành động đó suốt hàng nghìn năm? Những câu hỏi ấy nghe rất hợp lý nếu ta nhìn bằng logic của đời sống vật chất. Nhưng khi nhìn sâu hơn một chút, ta sẽ thấy khất thực không phải là hành động sinh tồn. Nó là một pháp tu được thiết kế cực kỳ tinh tế để chạm vào gốc rễ của khổ đau, bản ngã, sự sợ hãi và sự bám víu. Khất thực, nếu nhìn đúng, không phải là câu chuyện về thức ăn. Nó là câu chuyện về cái tôi. Con người sống phần lớn cuộc đời để xây dựng hình ảnh của mình. Ta muốn được công nhận, muốn được tôn trọng, muốn được nhìn nhận là người có giá trị. Chúng ta học hành, làm việc, tích lũy, tạo dựng danh tiếng, tất cả đều phục vụ một nhu cầu rất sâu, nhu cầu khẳng định tôi là ai. Và vì thế, chúng ta luôn cố gắng tránh xa mọi thứ có thể làm mình cảm thấy nhỏ bé. Chúng ta sợ bị từ chối, sợ bị xem thường, sợ bị nhìn bằng ánh mắt thương hại. Thử tưởng tượng một ngày bạn đứng trước cửa một người lạ, không nói gì, không giải thích, không xin xỏ, chỉ lặng lẽ cầm một chiếc bát trống. Bạn sẽ cảm thấy thế nào? Phần lớn chúng ta thậm chí không dám tưởng tượng. Bởi vì khoảnh khắc ấy đập thẳng vào nỗi sợ sâu nhất của con người, nỗi sợ mất đi giá trị. Và chính vì vậy, khất thực trở thành một trong những pháp tu mạnh mẽ nhất từng tồn tại. Nó đặt người tu vào vị trí mà bản ngã khó chịu nhất. Không còn địa vị, không còn danh xưng, không còn quá khứ, không còn thành tựu. Dù trước khi xuất gia họ từng là ai, doanh nhân, học giả, người giàu có, khi ôm chiếc bát trống, mọi thứ đều biến mất. Họ chỉ còn là một con người đang học cách khiêm cung. Có một câu chuyện rất nổi tiếng trong truyền thống Phật giáo. Một vị hoàng tử, sau khi xuất gia lần đầu đi khất thực, đã đi ngang qua chính cung điện cũ của mình. Những người lính gác nhận ra ông, hoảng hốt chạy vào báo tin. Nhà vua, cha của ông, vô cùng tức giận và chạy ra ngăn lại. Ông nói, con là hoàng tử, dòng họ chúng ta chưa từng có ai đi xin ăn. Vị tu sĩ trả lời rất nhẹ, thưa phụ vương, dòng họ của con bây giờ là dòng họ của những người đi tìm sự giải thoát. Câu trả lời ấy không chỉ dành cho một người cha, nó dành cho toàn bộ thế giới của danh phận và địa vị. Khất thực là bước cắt đứt triệt để với danh tính cũ. Nhưng điều đáng nói là sự cắt đứt này không diễn ra một lần, nó diễn ra mỗi ngày. Mỗi lần bị từ chối, người tu học cách không tổn thương. Mỗi lần được cho, họ học cách không tự hào. Đây là điểm cực kỳ tinh tế, vì được cho cũng nguy hiểm không kém bị từ chối. Khi được nhiều người quý trọng, bản ngã có thể âm thầm quay trở lại dưới hình thức mới, tôi là người được tôn kính. Khất thực vì vậy trở thành bài tập giữ tâm cân bằng giữa hai cực khen và chê, được và mất, đón nhận và khước từ. Và đây mới chỉ là một nửa câu chuyện. Nửa còn lại nằm ở phía người cho. Hãy tưởng tượng một buổi sáng bình thường, bạn đang chuẩn bị ăn sáng, lo nghĩ về công việc, tiền bạc,
kế hoạch trong ngày, bỗng có tiếng gõ cửa. Một người tu sĩ đứng đó, không nói gì, chỉ ôm chiếc bát. Bạn đột nhiên đứng trước một lựa chọn cực kỳ đơn giản, cho hoặc không cho. Không ai ép bạn, không có quảng cáo, không có lời kêu gọi, không có áp lực xã hội, chỉ có sự hiện diện im lặng. Chính sự im lặng này tạo ra một không gian rất đặc biệt, không gian mà lương tâm bắt đầu lên tiếng. Trong khoảnh khắc ấy, bạn đối diện trực tiếp với nỗi sợ thiếu thốn của mình. Nếu cho đi một phần bữa ăn, liệu mình có thiếu không? Nếu mình cho hôm nay, ngày mai có đủ không? Và khi bạn đặt thức ăn vào chiếc bát, điều xảy ra không chỉ là cho đi thức ăn. Bạn đang cho đi nỗi sợ tích trữ, cho đi thói quen bám víu, cho đi cảm giác phải kiểm soát mọi thứ. Một người phụ nữ từng kể lại trải nghiệm lần đầu cho thức ăn cho một vị sư. Bà nói, hôm đó gia đình chỉ còn đủ gạo cho một bữa. Khi thấy vị sư đứng trước cửa, bà do dự rất lâu. Cuối cùng bà vẫn quyết định múc một phần cơm đặt vào bát. Buổi tối hôm đó, một người họ hàng lâu ngày không gặp bất ngờ ghé thăm và mang theo rất nhiều thức ăn. Bà nói, điều khiến bà xúc động không phải là phần thưởng, mà là cảm giác nhẹ nhõm khi cho đi dù mình nghĩ mình không đủ. Khoảnh khắc ấy, bà nhận ra mình không nghèo như mình tưởng. Khất thực vì thế trở thành cây cầu nối, hai quá trình chuyển hóa diễn ra đồng thời, buông bỏ bản ngã ở người đi xin và buông bỏ nỗi sợ thiếu thốn ở người cho. Một bên học khiêm cung, một bên học trọng lượng. Cả hai cùng học tự do. Trong xã hội hiện đại, phần lớn năng lượng tinh thần của con người bị tiêu tốn cho việc kiếm sống và tích lũy. Chúng ta suy nghĩ về tiền bạc, nhà cửa, tương lai, bảo hiểm, tiết kiệm. Những điều đó không sai, nhưng chúng chiếm quá nhiều không gian trong tâm trí. Khất thực cắt đứt mối quan hệ phức tạp ấy bằng một nguyên tắc rất đơn giản, không tích trữ. Điều này buộc người tu sống trọn vẹn trong hiện tại. Mỗi ngày là một khởi đầu mới. Không có thức ăn dự trữ cho ngày mai, không có sự đảm bảo. Hoặc nghe có vẻ đáng sợ, nhưng chính sự không đảm bảo ấy tạo ra tự do. Bởi vì phần lớn lo lắng của con người đến từ tương lai. Khi không thể dựa vào ngày mai, người ta buộc phải sống sâu sắc hơn trong hôm nay. Có một vị sư từng nói, khi không biết ngày mai ăn gì, bạn sẽ cảm nhận bữa ăn hôm nay rõ ràng hơn. Câu nói đơn giản nhưng rất sâu. Chúng ta ăn rất nhiều, nhưng hiếm khi thật sự cảm nhận bữa ăn. Tâm trí luôn ở nơi khác. Khất thực kéo tâm trí trở về hiện tại bằng cách loại bỏ ảo tưởng kiểm soát tương lai. Có một nghịch lý rất đẹp trong pháp tu này, người đi xin lại là người cho nhiều nhất. Họ xin thức ăn, nhưng họ cho đi niềm tin vào lòng tốt con người. Họ nhắc xã hội rằng vẫn có thể sống dựa trên lòng tin, không phải cạnh tranh. Trong một thế giới đầy lo lắng và phòng thủ, chỉ riêng sự tồn tại của một người sống bằng niềm tin đã là một thông điệp mạnh mẽ. Một doanh nhân từng kể rằng ông thay đổi cách nhìn cuộc sống sau khi gặp một vị sư khất thực trong chuyến công tác. Ông hỏi, thầy không sợ đói sao? Vị sư trả lời, tôi sợ tham hơn. Câu trả lời khiến ông suy nghĩ suốt nhiều năm. Chúng ta thường sợ thiếu, nhưng hiếm khi sợ tham. Trong khi chính tham lam mới là thứ khiến tâm không bao giờ yên. Khất thực vì thế là bài học về sự đủ. Không phải nghèo, mà là đủ. Trong một xã hội luôn thúc đẩy nhiều hơn, hình ảnh một người bước đi với chiếc bát trống trở thành lời nhắc mạnh mẽ rằng hạnh phúc không nằm ở việc có nhiều, mà ở việc cần ít. Khi cần ít đi, ta sợ ít đi. Khi sợ ít đi, ta tự do hơn. Và có lẽ ý nghĩa sâu sắc nhất của khất thực là lời nhắc rằng con người không tồn tại độc lập, chúng ta nương tựa lẫn nhau. Người tu cần thức ăn từ xã hội. Xã hội cần trí tuệ và sự nhắc nhở tinh thần từ người tu. Một bên nuôi thân, một bên nuôi tâm. Khi hiểu điều đó, lòng biết ơn bắt đầu xuất hiện. Và có lẽ câu hỏi lớn nhất mà khất thực đặt ra cho mỗi chúng ta là ta đang sống để tích lũy hay để chuyển hóa? Nếu cuộc đời chỉ là quá trình gom góp và bảo vệ, cuối cùng ta vẫn rời đi với hai bàn tay trắng.
Nhưng nếu cuộc đời là quá trình buông bỏ và cho đi, ta rời đi với một tâm hồn nhẹ nhàng. Có thể chúng ta sẽ không bao giờ bước ra đường với chiếc bát trên tay, nhưng tinh thần khất thực vẫn có thể sống trong đời sống hàng ngày. Mỗi khi biết đủ, ta đang thực hành khất thực. Mỗi khi cho đi, không mong nhận lại, ta đang thực hành khất thực. Mỗi khi buông bớt một chút tham, một chút tự ái, một chút sợ hãi, ta đang bước đi trên con đường ấy. Và khi nhìn theo cách đó, khất thực không còn là hình ảnh xa lạ của quá khứ. Nó trở thành tấm gương soi chiếu hiện tại. Một lời nhắc nhẹ nhưng sâu sắc, tự do không nằm ở việc có nhiều hơn, mà nằm ở việc buông bớt đi. Khi nói về khất thực, nếu chỉ dừng ở sự khiêm cung hay lòng từ bi, thì vẫn chưa chạm tới tầng sâu nhất. Ở tầng sâu hơn nữa, khất thực là một bài học trực tiếp về vô thường, sự thật mà con người hiện đại cố gắng né tránh nhiều nhất. Chúng ta sống trong một thời đại ám ảnh bởi sự đảm bảo, bảo hiểm sức khỏe, bảo hiểm nhân thọ, quỹ tiết kiệm, kế hoạch 5 năm, kế hoạch nghỉ hưu. Chúng ta cố gắng biến tương lai thành một thứ có thể dự đoán, có thể kiểm soát, có thể nắm giữ. Nhưng thực tế, cuộc đời chưa bao giờ hứa hẹn điều đó. Một cơn bệnh, một biến cố, một cuộc khủng hoảng kinh tế, một tai nạn, chỉ một khoảnh khắc cũng đủ làm thay đổi mọi thứ mà ta nghĩ là chắc chắn. Điều kỳ lạ là chúng ta biết điều này, nhưng ta vẫn sống như thể nó sẽ không xảy ra với mình. Và chính ở đây, khất thực xuất hiện như một cách sống đi ngược hoàn toàn với ảo tưởng kiểm soát. Mỗi buổi sáng, chiếc bát lại trống. Không có gì được đảm bảo. Không có gì được giữ lại. Không có gì chắc chắn. Chiếc bát trống trở thành biểu tượng của vô thường. Nhưng điều quan trọng không phải là sự trống rỗng. Điều quan trọng là thái độ đối diện với sự trống rỗng ấy. Người bình thường nhìn thấy chiếc bát trống sẽ thấy lo lắng. Người tu nhìn thấy chiếc bát trống sẽ thấy tự do. Tại sao? Bởi vì nỗi sợ lớn nhất của con người không phải là thiếu thốn. Nỗi sợ lớn nhất là mất kiểm soát. Chúng ta muốn biết trước điều gì sẽ xảy ra, muốn đảm bảo mọi thứ nằm trong kế hoạch, muốn tương lai phải đi theo kịch bản của mình. Nhưng vô thường không quan tâm đến kịch bản của bất kỳ ai. Có một câu chuyện rất giản dị nhưng ám ảnh. Một người đàn ông từng dành 30 năm làm việc không ngừng nghỉ. Ông tiết kiệm từng đồng, mua nhà, đầu tư, tích lũy, luôn nghĩ rằng khi đủ rồi mình sẽ nghỉ ngơi và sống. Nhưng chỉ vài tháng trước khi nghỉ hưu, ông đột ngột qua đời vì bệnh tim. Gia đình ông kể lại rằng trong những ngày cuối đời, ông liên tục nói: "Tôi cứ nghĩ mình còn thời gian." Chúng ta, ai cũng nghĩ mình còn thời gian. Khất thực là lời nhắc mỗi ngày rằng không có ngày nào được đảm bảo. Và khi chấp nhận điều đó, cách ta sống thay đổi. Ta ăn chậm hơn. Ta biết ơn nhiều hơn. Ta bớt trì hoãn việc sống. Một vị sư từng kể rằng khi còn trẻ, ông rất sợ đi khất thực, không phải vì đói, mà vì cảm giác không biết ngày mai ra sao. Nhưng sau nhiều năm, nỗi sợ ấy biến mất. Ông nói: "Tôi nhận ra ngày mai của ai cũng không chắc chắn như nhau, chỉ là tôi nhìn thấy điều đó rõ hơn." Câu nói ấy chạm vào một sự thật rất lớn. Khất thực không làm cuộc sống bất ổn hơn. Nó chỉ làm lộ ra sự bất ổn vốn đã tồn tại. Chúng ta không bất ổn vì không tích trữ. Chúng ta bất ổn vì cuộc đời vốn đã vô thường. Khất thực chỉ gỡ bỏ lớp vỏ an toàn giả mà chúng ta tự tạo. Và khi lớp vỏ đó rơi xuống, bản ngã bắt đầu lộ diện. Bản ngã là thứ rất kỳ lạ. Nó không chỉ muốn tồn tại, nó muốn được xác nhận liên tục. Tôi là ai nếu không có công việc? Tôi là ai nếu không có tiền? Tôi là ai nếu không có danh tiếng? Phần lớn danh tính của con người được xây dựng từ những thứ bên ngoài. Khất thực phá vỡ cấu trúc đó một cách triệt để. Khi không sở hữu, không tích lũy, không giữ lại, người tu buộc phải đối diện câu hỏi: nếu không có gì để định nghĩa mình là ai? Đây là câu hỏi mà xã hội hiện đại tránh né bằng mọi cách. Chúng ta lấp đầy thời gian bằng công việc, giải trí, mạng xã hội, mua sắm, tin tức,
Không phải vì chúng ta cần quá nhiều thứ, mà vì chúng ta sợ khoảng trống. Khoảng trống rất đáng sợ. Bởi vì trong khoảng trống, ta gặp chính mình. Có một câu chuyện nhỏ xảy ra ở một thành phố lớn. Một người trẻ làm việc trong ngành công nghệ, thu nhập cao, cuộc sống ổn định. Một ngày, anh quyết định thử tham gia một khóa tu ngắn ngày. Trong khóa tu, anh phải im lặng, không điện thoại, không internet, không công việc. Ngày thứ 3, anh nói với người hướng dẫn, tôi cảm thấy rất khó chịu, không có gì để làm, không có ai cần tôi. Người hướng dẫn hỏi, nếu không có ai cần, bạn còn là ai? Anh im lặng rất lâu. Sau khóa tu, anh nói trải nghiệm khó khăn nhất không phải là thiếu tiện nghi, mà là cảm giác mất đi vai trò. Chúng ta quen với việc được cần đến, được công nhận, được xác nhận giá trị. Khất thực trút bỏ toàn bộ hệ thống xác nhận đó. Không ai cần bạn phải thành công. Không ai cần bạn phải nổi bật. Không ai cần bạn phải chứng minh điều gì. Bạn chỉ cần hiện diện. Và điều này cực kỳ khó. Bởi vì bản ngã sống bằng so sánh. Tôi hơn ai? Tôi kém ai? Tôi đứng ở đâu? Nhưng khi cầm chiếc bát, mọi so sánh trở nên vô nghĩa. Chỉ còn lại sự sống đơn giản. Có một nghịch lý, xã hội hiện đại càng phát triển, con người càng lo lắng. Chúng ta có nhiều tiện nghi hơn bất kỳ thời đại nào, nhưng mức độ căng thẳng và trầm cảm lại tăng lên. Tại sao? Bởi vì khi nhu cầu vật chất được đáp ứng, bản ngã bắt đầu tìm kiếm sự khẳng định ở tầng cao hơn, địa vị, danh tiếng, hình ảnh cá nhân. Và cuộc đua này không có điểm dừng. Luôn có người thành công hơn. Luôn có người giàu hơn. Luôn có người nổi tiếng hơn. Khất thực là bước ra khỏi cuộc đua đó. Không phải vì không thể thắng, mà vì nhận ra cuộc đua không dẫn đến tự do. Một vị sư từng nói với một doanh nhân, nếu anh thắng cuộc đua chuột, anh vẫn là chuột. Câu nói nghe có vẻ hài hước, nhưng lại rất sâu. Chúng ta chạy rất nhanh, nhưng hiếm khi hỏi mình đang chạy đi đâu. Khất thực là hành động dừng lại. Dừng cuộc đua. Dừng tích lũy. Dừng chứng minh. Để quay lại câu hỏi đơn giản, sống để làm gì? Có một câu chuyện khác. Một người đàn ông rất giàu thường xuyên làm từ thiện. Ông tài trợ bệnh viện, trường học, quỹ học bổng. Một ngày, ông hỏi một vị sư, tôi đã cho đi rất nhiều, tại sao tôi vẫn thấy thiếu? Vị sư hỏi lại, ông cho đi từ sự đầy đủ hay từ nỗi sợ? Ông im lặng. Rất nhiều hành động cho đi thực ra xuất phát từ nỗi sợ, sợ mất hình ảnh, sợ bị đánh giá, sợ cảm giác tội lỗi. Khất thực tạo ra một dạng cho đi khác, cho đi trong im lặng, không danh tính, không quảng bá, không ghi nhận. Chỉ có người cho và người nhận. Không có khán giả. Và chính sự không có khán giả này làm cho hành động trở nên chân thật. Ở điểm này, khất thực trở thành bài học về sự chân thành. Không phải làm điều tốt để được nhìn thấy, mà làm điều tốt vì đó là điều cần làm. Và khi hiểu sâu hơn, ta nhận ra khất thực không chỉ dành cho tu sĩ. Nó là tấm gương cho đời sống hiện đại. Ta có thể không đi xin ăn, nhưng ta có thể học sống với chiếc bát trống trong tâm. Chiếc bát trống của sự biết đủ. Chiếc bát trống của sự không tích trữ quá mức. Chiếc bát trống của sự sẵn sàng cho đi. Và có lẽ bài học mạnh nhất của khất thực là câu hỏi cuối cùng dành cho mỗi người. Nếu ngày mai chiếc bát của bạn trống, bạn sẽ là ai? Nếu mất công việc, mất danh tiếng, mất tài sản, bạn còn lại điều gì? Câu hỏi này không nhằm gây sợ hãi, nó nhằm trả lại tự do. Bởi vì khi không còn sợ mất, ta mới thật sự sống. Và đây có lẽ là hình ảnh đẹp nhất để kết lại câu chuyện này. Một buổi sáng, một người tu sĩ bước chậm trên con đường, chiếc bát trên tay vẫn trống, nhưng bước chân ông rất nhẹ. Không phải vì ông biết chắc sẽ có thức ăn, mà vì ông biết mình không cần quá nhiều để sống. Trong một thế giới nơi mọi người đang chạy rất nhanh để có thêm, hình ảnh một người bước chậm với chiếc bát trống trở thành lời nhắc rất mạnh.
Hạnh phúc không nằm ở việc có nhiều hơn. Hạnh phúc nằm ở việc cần ít đi. Và khi cần ít đi, ta sợ ít đi. Khi sợ ít đi, ta tự do hơn. Có lẽ đó chính là ý nghĩa sâu xa nhất của khất thực. Không phải xin ăn, mà là học cách sống mà không bị nỗi sợ thiếu thốn điều khiển. Và có lẽ đến đây, khi hành trình này dần khép lại, ta mới nhận ra rằng khất thực chưa bao giờ chỉ là câu chuyện của những bước chân xa xưa trên những con đường bụi cát. Khất thực là câu chuyện của chính chúng ta, của những con người đang sống giữa thời đại đầy đủ, nhưng lại luôn cảm thấy thiếu thốn, giữa vô vàn kết nối, nhưng vẫn thấy cô đơn, giữa quá nhiều lựa chọn, nhưng lại không biết điều gì là đủ. Chúng ta không bước ra đường với chiếc bát trên tay, nhưng mỗi ngày ta vẫn đang xin rất nhiều thứ từ cuộc đời, xin sự công nhận, xin tình yêu, xin sự an toàn, xin cảm giác mình có giá trị. Và cũng giống như người khất sĩ, đôi khi ta bị từ chối, bị hiểu lầm, bị đánh giá. Sự khác biệt duy nhất là ta thường không nhận ra mình đang đi trên con đường ấy. Hạnh khất thực nhắc ta rằng, điều đáng sợ nhất không phải là chiếc bát trống, mà là một trái tim đầy tham muốn. Điều khiến con người mệt mỏi không phải vì họ có quá ít, mà vì họ luôn nghĩ rằng mình chưa đủ. Càng tích lũy nhiều, nỗi sợ mất đi càng lớn. Càng sở hữu nhiều, gánh nặng bảo vệ càng nặng. Và rồi ta dành cả đời để giữ những thứ mà cuối cùng cũng phải rời bỏ. Vô thường không phải là điều đáng sợ. Điều đáng sợ là sống như thể mọi thứ sẽ tồn tại mãi. Chúng ta trì hoãn lời yêu thương, trì hoãn sự tử tế, trì hoãn việc sống thật với chính mình vì nghĩ rằng còn rất nhiều thời gian. Nhưng chiếc bát trống của người khất sĩ mỗi buổi sáng lại nhắc rằng hôm nay là tất cả những gì ta có. Nếu ngày mai không còn chắc chắn, thì điều quan trọng nhất không phải là ta có bao nhiêu, mà là ta đã sống như thế nào. Có lẽ thông điệp mạnh mẽ nhất của hành khất thực nằm ở đây. Tự do không đến từ việc nắm giữ nhiều hơn. Tự do đến từ việc sợ mất ít đi. Khi ta học được cách biết đủ, ta bắt đầu giàu có. Khi ta học được cách cho đi, ta bắt đầu nhẹ nhàng. Khi ta học được cách buông bớt bản ngã, ta bắt đầu bình an. Và rồi một ngày, ta nhận ra mình không cần phải đi đâu xa để tìm hạnh phúc. Hạnh phúc bắt đầu từ khoảnh khắc ta dừng lại cuộc chạy đua vô tận của nhiều hơn để quay về với một cuộc sống đủ hơn. Có thể sau khi video này kết thúc, cuộc sống của bạn vẫn như cũ. Công việc vẫn còn đó, lo toan vẫn còn đó, những bộn bề vẫn còn đó. Nhưng hy vọng rằng đâu đó trong tâm bạn, một hạt giống nhỏ đã được gieo xuống. Hạt giống của sự biết đủ, của lòng biết ơn, của sự buông nhẹ. Và biết đâu, trong một buổi sáng rất bình thường nào đó, khi cầm trên tay bữa ăn của mình, bạn sẽ dừng lại vài giây để biết ơn. Biết ơn vì mình vẫn còn được sống, được thở, được có cơ hội yêu thương và cho đi. Nếu video hôm nay mang lại cho bạn một chút bình an, hãy chia sẻ để nhiều người hữu duyên hơn có thể cùng lắng nghe. Cảm ơn quý Phật tử và những người hữu duyên đã ở lại đến cuối video. Hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo trên kênh Phật Pháp Nhiệm Màu Chữa Lành.